Nhân anh cha và con và thánh thần. Amen. Ngày thứ bảy lạy mẹ hằng cứu cho, hôm nay con chạy đến cùng mẹ vì chính mẹ là đấng con hãy kêu xin, và chính mẹ là đấng phải nhầm lời con. Mẹ là đấng giữ kho Thiên Chúa, mà ý Chúa muốn cho mọi ân đều phải qua tay mẹ. Thấy bước chân dung mẹ, thì con lại nhớ mẹ là mẹ Chúa Giêsu, là mẹ sầu bi thông thiên, mà cũng là mẹ con nữa. Lạy mẹ Chúa Giêsu, mọi công nghiệp Chúa và chính lòng Chúa thì đều ở trong tay mẹ phán phán chỉ định. Lạy mẹ sầu bi, các sự công cực mẹ hiệp với các sự thương con Chúa Giêsu làm nên kho tàng mà cứu chúa thiên hạ. Lạy mẹ cả loài người, mẹ đã lãnh lấy phần việc giúp đỡ chúng con. Sao con biết chắc linh hồn nào đặng nhờ mẹ bảo hộ, thì chẳng có lẽ Chúa chê bỏ nó, hay là nó phải hư mất đặng. Và linh hồn nào hằng bệnh đổ kêu xin mẹ, thì chắc đáng ơn mẹ phù hộ chẳng sai. Thầy con xin chắc thể ấy mà chạy đến cùng mẹ, xin mẹ cầu bào cho con đặng lòng trung hải làm tôi mẹ. Hay là dấu thật đặng ơn bệnh đổ và đặng rồi, lại xin mẹ chuyển cầu cho con đặng ơn này, là ơn con xin mẹ lấy lòng lớn ai cho con trong tình tử nhật này. Lạy cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện nên cha có sáng, nơi cha thì đến, cha thì hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay luôn thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin cha để chúng con xa chưa cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Kính mừng Maria, đời ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Tăng nhân Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Chúa đã có số vô cùng và bây giờ và có và đời đời chẳng cùng. Amen. Lấy thánh nữ đồng tinh Maria là mẹ đất nhân từ, xin anh nhớ xưa nay chưa từng nghe có người nào chạy đến cùng Đức Mẹ, xin bầu chữa cứu giúp mà Đức Mẹ từ bỏ chẳng nhanh lời. Nhân từ xưa ấy con lấy lòng trong cày than van, chạy đến tâm mình chúa dưới chân Đức Mẹ là nữ đồng trinh, xin hết các kẻ đồng trinh, xin Đức Mẹ đoái đến con là kẻ tội lỗi. Lấy mẹ là mẹ chúa cứu thế, xin chúa bỏ lời con kêu xin, một chủ lòng thương và những lời con cùng anh. Lạy nữ vương gia đình, mẹ ở đây với chúng con, vui buồn sương khổ mẹ con cùng nhau chia sẻ. Xa mẹ chúng con biết cây trong ai, đời chúng con gian nan khổ sức, gia đình chúng con long đong tối ngày, nhưng có mẹ ở bên chúng con thấy quên hết ưu phiền, vui sống qua kiếp lưu đày, mong ngày sau sung sướng cùng mẹ muôn đời trên thiên đàng. Amen.